Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến kênh của mình. Thì hôm nay mình lại chia sẻ cùng các bạn một bản nhạc cha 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 trên nền của ca khúc Hẹn Hò Đêm Trăng. Thì bài này được chia làm 3 tổ hợp, một tổ hợp nhạc dạo và hai tổ hợp chính. Về phần kết bài thì chúng ta có hai bước xoay nửa vòng, rồi sau đó chúng ta kết bài. Thì bài này chúng ta chỉ đi có một hướng thôi. Trước khi vào phần hướng dẫn, mình sẽ đi trước một đoạn để cho các bạn dễ hình dung. Mình bắt đầu. 1 2 cha cha cha, 2 2 cha cha cha, 3 2 cha cha cha, 4 2 cha cha cha, 5 2 cha cha cha, 6 2 cha cha cha, 7 2 cha cha cha, 8 2 cha cha cha, 1 2 cha cha cha, 2 2 cha cha cha, 3 2 cha cha cha, 4 2 cha cha cha, 5 2 cha cha cha, 6 2 cha cha cha, 1 và 2, 3 và 4, 5 và 6, 7 và 8, 2 2, 3 và 4, 5 6, 7 và 8, 3 và 2, 3 và 4, 5 và 6, 7 và 8, 4 2, 3 và 4, 5 6, 7 và 8, 1 2, cha cha cha, 2 2, cha cha cha, 3 2, cha cha cha, 4 2, cha cha cha. Vậy là chúng ta đã hết bài rồi, chúng ta cứ đi như vậy cho đến hết nhạc thì thôi các bạn nhé. Bây giờ là phần hướng dẫn, mình sẽ hướng dẫn chậm để cho các bạn dễ tập theo. Đầu tiên là phần nhạc dạo. Phần nhạc dạo chúng ta có 12 câu cha cha. Bắt đầu bằng chân phải. Chân phải chúng ta bước lên. Đếm là 1 2 cha cha cha, 2 2 cha cha cha, 3 2 cha cha cha, 4 2 cha cha cha. Câu nhạc thứ hai chúng ta bước chân phải, chúng ta thực hiện cha cha ngang. 1 2 cha cha cha, 2 2 cha cha cha, 3 2 cha cha cha, 4 2 cha cha cha. Câu nhạc thứ ba chúng ta thực hiện cha cha dọc. 1 2 cha cha cha, 2 2 cha cha cha, 3 2 cha cha cha, 4 2 cha cha cha. Vậy là kết thúc phần nhạc dạo. Bây giờ là phần chính trong bài. Đầu tiên chúng ta đi chân phải. Chân phải chúng ta lùi thì tay phải chúng ta đưa lên cao, tay trái chúng ta chạm nhẹ vào bên hông. Mình bắt đầu. 1 2 cha cha cha, 2 thì chúng ta bước chân trái lên và đồng thời chúng ta xoay người về, chúng ta xoay mặt về hướng tay phải. 2 2 và chúng ta thực hiện lắc hông cha cha cha. 3 thì chúng ta lại dậm chân trái. 3 2 cha cha cha. 4 thì chúng ta đưa chân phải sang ngang và chúng ta lại thực hiện lắc hông. 4
2, cha, cha, cha. 5 thì chúng ta lại dậm chân phải. 5, 2, cha, cha, cha. Chúng ta thực hiện cha, cha dọc. 6, 2, cha, cha, cha. 7, 2, cha, cha, cha. 8, 2, cha, cha thì bây giờ chúng ta chuyển, chúng ta đi cha, cha ngang. Cha, cha, cha. Mình thực hiện lại. 1, 2, cha, cha, cha. 2, 2, cha, cha, cha. 3, 2, cha, cha, cha. 4, 2, cha, cha, cha. 5, 2, cha, cha, cha. 6, 2, cha, cha, cha. 7, 2, cha, cha, cha. 8, 2, cha, cha, cha. Tiếp theo, chúng ta bước chân phải lên và chúng ta lật người về phía sau, chúng ta thực hiện xoay nửa vòng về hướng tay trái. 1, 2, cha, cha, cha. 2 thì chúng ta lại bước chân trái lên và chúng ta lại lật người về phía sau. Chúng ta thực hiện xoay nửa vòng. 2, 2, cha, cha, cha. Câu 3 thì chúng ta có bước mở tiến, bắt đầu bằng chân phải. 3, 2, cha, cha, cha. 4 thì chúng ta lại bước chân trái. 4, 2, cha, cha, cha. 5 thì chúng ta có bước mở lùi. 5, 2, cha, cha, cha. 6, 2, cha, cha, cha. Bây giờ chúng ta tiếp theo chúng ta thực hiện mà cha cha dọc. 1 và 2, 3 và 4, 5 và 6, 7 và 8. 2, 2, 3 và 4, 5, 6, 7 và 8. 3 và 2, 3 và 4, 5 và 6, 7 và 8. 4, 2, 3 và 4, 5, 6, 7 và 8. Tiếp theo, chúng ta bước chân phải về hướng tay trái. 1, 2, tay chúng ta mở, chúng ta đưa từ ở trong rồi chúng ta mở ra ngoài nhé. Mình thực hiện lại. 1, 2, cha, cha, cha. Tiếp theo chân trái. 2, 2, cha, cha, cha. 3, 2, cha, cha, cha. 4, 2, cha, cha, cha. Và chúng ta cứ đi cho đến hết nhạc thì thôi các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ sâu chuỗi lại từ phần nhạc dạo cho đến tổ hợp nhạc dạo và tổ hợp phần lời. Mình sẽ sâu chuỗi lại để cho thành một bài hoàn chỉnh các bạn nhé. Đầu tiên là phần nhạc dạo. 1, 2, cha, cha, cha. 2, 2, cha, cha, cha. 3, 2, cha, cha, cha. 4, 2, cha, cha, cha. 1, 2, cha, cha, cha. 2, 2, cha, cha, cha. 3, 2, cha, cha, cha. 4, 2, cha, cha.
Giờ đến phần lời. 1 2 cha cha cha. 2 2 cha cha cha. 3 2 cha cha cha. 4 2 cha cha cha. 5 2 cha cha cha. 6 2 cha cha cha. 7 2 cha cha cha. 8 2 cha cha cha. 1 2 cha cha cha. 2 2 cha cha cha. 3 2 cha cha cha. 4 2 cha cha cha. 5 2 cha cha cha. 6 2 cha cha cha. 1 và 2, 3 và 4, 5 và 6, 7 và 8, 2, 2, 3 và 4, 5, 6, 7 và 8, 3 và 2, 3 và 4, 5 và 6, 7 và 8, 4, 2, 3 và 4, 5, 6, 7 và 8. 1, 2, cha cha cha. 2, 2, cha cha cha. 3, 2, cha cha cha. 4, 2, cha cha cha. Vậy là mình đã chia sẻ xong bài Hẹn Hò Đêm Trăng. Chúc các bạn học bài này thành công. Chào các bạn.